Xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn làm slime. Để làm slime. Để làm slime chúng ta cần một đồ khuấy và đồ đựng. Tiếp tục là múc nước, mình đã đong vô chai hồ rồi. Màu, keo dán và cuối cùng là nước sạch Ariel. Rồi. Bây giờ bước thứ nhất, chúng ta bỏ hồ vào đồ đựng. Các bạn bỏ hồ theo tùy thích nha. mình sẽ cho nửa muỗng này thôi. Rồi. Nếu bạn hồ lỏng thì bạn khỏi cho thêm nước, nhưng mình là hồ đặc nên mình sẽ cho thêm nước. Wow, nó còn ít quá nhỉ. Trừ chúng mình ta sẽ cho thép đi, vì còn ít quá. Mình sẽ cho thêm nửa muỗng nữa đi. Rồi, được rồi. Trừ chúng ta sẽ bỏ thêm nước vào. Nước đâu? Nước đâu? Nước đây, Nước đây. Rồi. Nước thì mình sẽ cho nửa muỗng này thôi, bởi vì hồi mình cho hết cả muỗng thì nước bằng 1/2 hồ. Chừng này thôi các bạn nha. Vì có hồ ở dưới mình cho thêm một chút nữa. Ok. Mình sẽ đậy nắp lại. Chúng ta sẽ quậy đều. Quậy thật đều nha các bạn. Cái này càng lỏng thì slime chúng ta thì càng dẻo đấy các bạn ơi. Nhưng không được lỏng quá đâu nha. Quậy thật đều lên. Khuấy đến cái nhà chứ hỗn hợp, hai hỗn hợp này hòa lại với nhau thì thôi nha. Không được em khỏi làm được. Wow. Rồi. Trừ chúng ta sẽ bỏ màu vào. Đây là màu. Mình chọn màu vàng nha các bạn. Bởi vì mình thích màu vàng thì mình chọn màu vàng thôi. Rồi mình sẽ cho chừng này thôi. Bạn nào thích màu đậm thì cho nhiều, mà bạn nào thích màu lạ thì cho ít thôi. Cái này là tùy theo sở thích thôi. Đúng rồi. Mình rất ưa màu đỏ nên mình sẽ cho nhiều. Rồi. Trừ Mình sẽ lấy cái này cho nó xuống vì cái này còn rất nhiều nha. Rồi, trừ mình sẽ quậy đều. Cho màu hòa tan với hồ nước. Nó có một màu vàng rất là đẹp. Màu vàng tươi nha các bạn. Mình nói là nếu hồ chúng ta làm cái hỗn hợp hồ với nước càng đặc thì chúng ta sẽ càng tốn ít tốn nước giặt, nhưng nó rất là không dẻo, nên mình sẽ làm hơi lỏng một chút để cho nó dẻo. Rồi, được rồi. Rồi, trừ tiếp tục chúng ta sẽ bỏ nước giặt Ariel vào. Các bạn chọn nước giặt nào cũng được nha. Đây. Ariel. Mình sẽ cho vào. Sẽ cho vào. Rồi, cho vào từng tí thôi. Từng ít thôi. Nó sẽ đặc lại liền. Rồi, nó sẽ đặc lại luôn.
sẽ cho tiếp vào đến khi nào được thì thôi. Rồi bỏ vào và Nhớ quậy. cho từ từ chứ không cho một lần hết đâu. Nếu các bạn bỏ một lần hết thì Nó sẽ rất cứng. đúng rồi, cứng và không dẻo. Ta sẽ quậy thật đều nha. Rồi mình sẽ cho Tiếp một ít xà phòng nữa. Các bạn cứ cho xịt phòng đến mà slime nó hết dính tay và dẻo là được nha. cái này thì nó còn hơi dính đây, nên mình sẽ cho thêm một chút vào đây. Đây. Rồi, Sau một hồi quấy thì slime của chúng mình đã được như thế này. rất là đẹp luôn. Nó hơi xốp. Nếu bạn nào uống xốp thì cho thêm nhiều xà phòng nữa. Mà thêm một cách nữa chúng ta sẽ cho vào đây là kem cận râu. Nhưng mình xốp chừng này thôi, mình không uống xốp nhiều đâu. Đây nó nổi bọt thì nó xốp. Đây, slime chúng ta đã hoàn thành, không dính tay. Wow, nó còn dính tay một chỗ. Chúng ta sẽ phải tiếp tục khuấy nha. Cho vào đây chút tí nữa không? Đúng rồi, chờ chúng ta sẽ bỏ một chút xà phòng nữa và quậy đều cho nó hết dính tay. Lần này chúng ta sẽ không quấy nữa, bởi vì nó là đâu thành cục. Chúng ta sẽ múc lên, đè xuống, múc lên, đè xuống như thế này thôi nha. Không khuấy. Quấy thì nó sẽ bị tan ra hết. Đúng rồi, tan ra hết thì chúng ta sẽ khuấy mẹ thơm ấy. Ta sẽ như thế này thôi, nhẹ nhàng thôi, động tác nhẹ nhàng thôi nha. Rồi như thế này là chúng ta đã gần thành công rồi đây. Rồi ok, chúng ta đã có một cái slime rất là đẹp. Vì nó khá xốp nên không được dẻo cho lắm. Mình sẽ cái hột màu này sang một bên. Nó còn hơi dính tay, chúng ta sẽ chơi một chút nữa nhưng không dính tay nữa đâu. Nó xốp chơi đã quá à. Chơi đã hơn cái slime mình mới làm đây nữa nè. Cái slime này mình mới vừa làm xong luôn, mà nó dẻo hơn cái slime này mà không chơi đã bằng. Slime này cũng dẻo đấy, chân lôi ra nó có độ rắc thì phải. Đẹp quá. Và video của mình đến đây là kết thúc. Các bạn hãy like, subscribe cho mình nhé. Bye bye.